tình cha ấm áp như vầng thái dương, ngọt ngào như dòng nước trôi đầu nguồn. Suốt đời vì con gian nan, ân tình đậm sâu bao nhiêu. Cha ơi cha già dấu yêu, và còn nhớ mãi những ngày tháng qua. Kỷ niệm năm nào khó phai trong lòng, nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo, mong muốn con được lớn khôn. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường giá lạnh, và cha nằm ôm con sưởi ấm những cây con yêu ơi, con hãy nhớ. Hãy nhớ lời cha sống cho nên người, và con ơi chớ bao giờ dối gian. Nghèo thì cho sạch, rách sao cho thơ. Những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu yêu, cha dấu yêu. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Con còn nhớ mãi những năm tháng cơ hàm cực khổ, cha đã nuôi con khôn lớn. Có những đêm đông lạnh, cha sưởi ấm con trong vòng tay yêu thương. Cha dạy con biết bao điều. Giờ đây con đã lớn khôn, tình cha nghĩa mẹ suốt đời con không bao giờ quên. Và con nhớ mãi những ngày tháng qua, kỷ niệm năm nào khó phai trong lòng. Nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo, mong muốn con được lớn khôn. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường giá lạnh, và cha nằm mơ khẽ nói, này con yêu ơi, con hãy nhớ. Hãy nhớ lời cha sống cho nên người, và con ơi chớ bao giờ dối gian. Nghèo thì cho sạch, rách sao cho. Những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu yêu, những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu yêu, lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu yêu, những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi, ông ơi,
người cha muôn vàn kính yêu của chúng con ơi, dù có phải lên tận trời cao hay xuống cùng đáy biển để lấy thuốc cứu người sống lại, thì chúng con vẫn không ngần ngại hiểm nguy. Nhưng than ôi, sinh có hạn, tử bất kỳ, trên đời này ai mà cưỡng được mệnh trời, chỉ trách thay tạo hóa xoay vần, tử thần nghiệt ngã. Cuộc đời cha bao phần vất vả, từ thuở hàn vi phải chất chiêu từng bát gạo củ khoai. Cha đã cùng mẹ tần tảo sớm khuya nuôi nấng chúng con khôn lớn nên người. Chúng con hằng mong ước cha mẹ được thọ trường, cùng con cháu sum vầy gia thất, để phần nào bù đắp lại cái thời đói bát cơm ăn, thiếu manh áo mặc. Những con cháu ở xa chưa kịp về sum họp, chưa hưởng lạc đoàn viên, thì cha đã vội theo hầu tiên tổ. Như mới sớm qua thôi, chén trà nóng con pha, cha chưa kịp uống, bỗng lặng đi trong hơi thở cuối cùng. Trước lúc đi xa, mấy đêm liền điện thắp sáng thông đêm. Ý tưởng của người muốn cho trong nhà này bao giờ cũng sáng. Vâng, lời cha dạy chúng con xin ghi lòng tạc dạ. Sống làm người trước hết phải biết trồng cây đức, phải siêng chăm cho bền gốc tươi cành, phải giữ gìn nề nếp gia phong, trên dưới thuận hòa, gia đình hạnh phúc. Lời cha dạy là lời di chúc chúng con xin nguyện để trong tim, và sẽ sống cho linh hồn người. Thank you.
khi con cháu và thân nhân trong gia tộc lần lượt nhận lấy từng tấm khăn tang, người đeo tang là đội tình tân nghĩa, tình là tình ruột già máu thịt, tân là ân đức của bề trên, nghĩa là nghĩa cháu con đạo hiếu phải làm tròn. Những tấm khăn tang còn treo trên bàn thờ hay phủ lên linh cữu, đó là khăn tang của những người con cháu xa chưa kịp về kịp tang. Theo phong tục cổ truyền của người dân Đu Lương, đạo Phật ở nơi đây, lễ nhập quan do nhà sư hay ông thầy điều chỉ. Ý tưởng là để tẩy trừ trùng tà ám khí, để cho thân xác được tiêu sinh tịnh độ, thần hồn được thoát hóa nơi tiên cảnh hồng lai, và cũng mong cầu cho hồn thiên luôn phù hộ độ trì cho con cháu, cho gia quyến được yên bình hạnh phúc. Con cứ ngỡ rằng núi Thái Sơn không bao giờ ngã xuống, con cứ ngỡ rằng bàn tay cha mãi mãi bên con. Nhưng hôm nay bóng dáng cha đã khuất xa rồi, núi Thái Sơn ngã bóng cuối trời, con ở lại với nỗi đơn côi gọi thầm tên cha. Cha ơi, cha ơi, con cứ ngỡ rằng núi đá kia một đời đứng vững, con cứ ngỡ rằng rồi mai đây được báo hiếu công ơn. Nhưng hôm nay tâm thân cha về với cát bụi, núi Thái Sơn chìm giữa biên đời, có dòng lệ thấm xuống đại dương. Nhưng hôm nay tâm thân cha về với cát bụi, núi Thái Sơn tìm đến cội nguồn, có dòng lệ thấm xuống hồn con.
Cha ơi, con nhớ cha. Con nhớ cha nhiều lắm. Con là sóng chảy xiết xeo ca. Cha là núi, đứng lại và nhớ, dõi theo con với cả cuối tình lòng. Như dòng lệ thấm xuống đại dương. Cha ơi, con khóc cha. Cha ơi, con nhớ cha. Nhớ cha nhiều lắm. Cha ơi, cha ơi. Con cứ ngỡ rằng núi Thái Sơn không bao giờ ngã xuống. Con cứ ngỡ rằng bàn tay cha mãi mãi bên con. Nhưng hôm nay bóng dáng cha đã khuất xa rồi. Núi Thái Sơn ngập bóng cuối trời. Con ở lại với nỗi đơn côi gọi thầm tên cha. Cha ơi, cha ơi. Con cứ ngỡ rằng núi đã yên muôn đời đứng vững. Con cứ ngỡ rằng rồi mai đây được báo hiếu công ơn. Nhưng hôm nay tấm thân cha về với cát bụi. Núi Thái Sơn chìm giữa biên đời. Có dòng lệ thấm xuống đại dương. Nhưng hôm nay tấm thân cha về với cát bụi. Núi Thái Sơn tìm đến cội nguồn. Có dòng lệ thấm xuống hồn con. Nhưng hôm nay tấm cha về với cát bụi, núi Thái Sơn tìm đến cội nguồn, có dòng lệ thấm xuống hồn. Những lắng lo từ mẹ tràn ngập qua cha, những vất vả, những hy sinh vì con kéo dài cả đời cha, không khi ngưng nghỉ. Cha ơi, vì con, từng ngày và cả một đời cha đã dầm sương dãi nắng, lưng cha đã còng, bởi phải gánh mọi cơ cầu của cả gia đình. Yeah.
che cõi đời chẳng bằng núi công ơn người. Cha ơi, biết lấy gì đền đáp công lao ơn dưỡng dục nặng sâu như trời biển một đời cha đã dành cho con hết. Con xin dâng cha một cành hoa tưởng nhớ, một nén nhang xin cúi lạy ơn người, xin tha thứ cho bao nhiêu lầm lỗi, chút thương lòng con dâng kính cha ơi. Thương con dầm mưa dài nắng bạc mái đầu, thương con còng lưng cha gánh mọi cơ cầu. Cha ơi, tình cha bát ngát như đất trời, tình cha u ấm con suốt đời, người sống chỉ vì con thôi. Cha ơi, lấy gì đong được tình cha, thước nào đo nỗi lòng cha, sức nào đếm hết ơn non xanh. Ngàn năm sừng sững đất trời, ngàn năm chờ che cõi đời, chẳng bằng núi công ơn người. Bên cha tuổi thơ con sáng đẹp vô ngần, bên cha nhà nương lưng núi thức vững vàng. Cha ơi, ngày cha khuất núi ôi hãi hùng, thuyền con không lái không cánh buồm, trời đất một màu tang thương. Cha ơi, lấy gì đong được tình cha, thước nào đo nỗi lòng cha, sức nào đếm hết ơn người. Non xanh ngàn năm sừng sững đất trời, ngàn năm chờ che cõi đời, chẳng bằng núi công ơn người. Chân vội vã ra khỏi nhà mỗi sáng đi làm, hay mệt mỏi chạy xe lúc tan tầm trở về, tôi không mấy để ý đến những con người xung quanh mình cũng đang xuôi ngược trên đường. Vốn dĩ sống ở nơi thành phố phồn hoa và năng động nhất cả nước, bạn không thể chậm hơn ai dù chỉ một bước để cạnh tranh và đua cùng chính năng lực của mình. Thi thoảng bắt gặp đâu đó góc đường những cậu bé đánh giày thất thểu, hay những cụ già khất thực lom khom bước qua vạch sơn của ngã tư nào đó, tôi lại có đôi chút nao lòng. Nhưng rồi, những mưu toan cuộc sống, trách nhiệm hoàn thành công việc, những khi dã rời mà vẫn phải gượng đứng dậy vượt qua bản thân, vẫn lại xô đẩy người ta xa rời khối tình cảm thân thiện trong tim mỗi người. Chừng đó áp lực cũng đè nặng lên vai bất kỳ ai, và hầu như chỉ chờ trực đến một thời điểm mệt mỏi đến cùng kiệt mà vỡ òa ra. Như những lúc cô đơn trở về nhà, những dịp cuối tuần lẻ loi, những hạnh phúc nhỏ bé bên gia đình bắt gặp ở đâu đó và nhớ. Như những ngày quá nắng tự tay sửa cây quạt điện, như lúc trời mưa như chút phải tự chạy về cất đồ cho khỏi ướt. Như lúc buồn bã nghe đâu đó khúc nhạc ánh mắt của cha, những kỷ niệm bên gia đình, và về ba lại kẽ khàng thoát ra khỏi bao nghĩ suy công việc và cuộc sống và thảnh thơi nhớ. Thời gian xa gia đình có lẽ là thời gian tôi nhận ra nhiều điều không trường không lớp nào dạy bảo. Đó là tình yêu của cha mẹ cho con cái, là tình máu mủ ruột thịt anh em như thể tay chân, gắn kết với mỗi người ngay cả khi đã dặm dài cách xa.
Và cho đến bây giờ, người tôi nhớ nhất hướng về mỗi lúc vấp váp trong đời là ba tôi. Tôi từng có những ngày thơ bé dại khờ, có những giận dỗi trẻ con, có lúc ích kỷ, niềm vui không muốn chia sẻ. Sống trong tình yêu của người thân gia đình, tôi cứ mãi muốn nhỏ bé hoài giữa những cái bóng lớn ấy để được dựa dẫm, được chăm lao từng ngày. Điều mà tôi giữ lại nhiều nhất đến lúc này có lẽ là những lời khuyên bảo của chị và lời răn của ba. Thường người ta không mấy khi nhận ra giá trị của nó, cho đến khi thật sự một mình đứng giữa cuộc đời. Tôi cũng vậy, cho đến một ngày dám tự mình bon chen giữa dòng đời, giữa thật giả và đen trắng lẫn lộn. Giá trị của những lời ba nói mà tôi những tưởng là quá vãng lại là nguồn động lực lớn giúp tôi vượt qua thử thách. Và tôi gắng gượng làm lại, đứng dậy và tin rằng ba luôn bên cạnh tôi. Nhưng chợt một ngày tôi hay tin ba ngã bệnh, tôi đột nhiên trở nên lo lắng và mong ước trở về gia đình, trở về bên ba. Ý nghĩ muốn trở về quê thăm ba trỗi dậy, cùng với nó là những ký ức về ba vụt tái hiện. Tôi đã từng nghĩ ba ghét mình vì ba rất hay cằn nhằn mỗi khi tôi trốn học hay la giày mỗi tối tôi trở về nhà sau cả ngày chơi dài. Thậm chí có lúc tôi thấy mình không hề được tôn trọng khi muốn làm việc này hoặc việc khác. Có vẻ như tôi xử sự như cách người ta vẫn thấy ở một đứa trẻ. Vào thời điểm biết tin ba ốm phải vào viện mà tôi thì ở xa nhà là lúc tôi suy nghĩ và trưởng thành lên nhiều nhất. Ngày xưa khi con thơ dại thường quẩn quanh bên cha mỗi ngày, đợi hàng đêm sân khấu lên đèn là bao giòn mồ hôi của cha. Con vẫn đứng khen né bên cha và lắng nghe những tiếng thơ dài đằng sau những vinh quang, nào ai biết đến cha nhọc nhằn. Rồi khi đêm tan anh đèn, cha đến bên ôm con vỗ về. Nhìn ánh mắt của cha già, con thấy tình tôi hiểu, ba tôi đã hy sinh cuộc sống hạnh phúc riêng tư của mình như thế nào để nuôi dạy chị em tôi nên người. Mỗi lần ba trở về nhà từ chỗ làm, có lẽ mọi mỏi mệt sẽ tan biến khi ba muốn nhìn thấy tôi ngồi vào đó học bài. Hay mỗi lúc tôi trốn học ham chơi, có thể ba không còn ôm ấp nựng nịu tôi như ngày bé, nhưng tình cảm đó vẫn âm thầm trong mỗi lời ba răn đe. Ba cũng đã cố gắng tìm cho tôi một việc làm, và tôi thì miễn cưỡng cảm ơn ba bằng cách đùn đẩy việc cho người khác. Cũng từ những suy nghĩ quá bé dại khi bên ba mà tình cảm giờ đây cho ba trong tôi càng lớn dần lên. Một đời lo toan cuộc sống, một đời ôm ấp hy vọng cho con cái trưởng thành, ba làm việc không mệt mỏi cho đến khi ngã bệnh. Và lúc ba cần có tôi bên cạnh nhất thì tôi không có ở bên. Tôi không thể trở về ngay lúc ấy và chỉ có thể gọi điện hỏi thăm ba, hơi có chút trách móc, sao ba lại làm việc quên mình thế. Lời trách móc đầu tiên với ba không phải để cho mong muốn của tôi, mà vì tôi quá lo nghĩ cho ba. Tôi nhận ra nụ cười của ba trong giọng nói và tôi khóc. Hành trang cho con ngày lên đường xa nhà là những món đồ cần thiết nhất, những lời khuyên cẩn thận và lời chúc bình an. Con đã ngại ngùng mà không ôm ba một lần để thêm yêu hơi ấm thân thương. Nhưng bằng cách nào đó, con dường như hiểu được ánh mắt long lanh ngấn nước của ba, tiễn bước con có biết bao điều không cần nói thành lời. Và mỗi bước con lớn lên, mỗi lần con phải đối diện khốn khó trong cuộc đời, những tình cảm và sự hy sinh của ba giúp con thêm vững lòng đi tới. Con chưa từng lần nào nói ra, nhưng chắc ba sẽ hiểu. Ba à, con cảm ơn ba nhiều lắm. Tình cảm nào cũng thật đáng trân trọng, nhưng với tôi thì tình cảm hướng về gia đình, về mái nhà thân yêu là tình cảm thiêng liêng nhất. Tôi yêu những ngày thơ ấu bên gia đình, nhưng lại càng thêm biết trân trọng nó hơn khi giờ đây đã một mình bước ra cuộc sống một cách tự lập và dám dấn thân. Ơn nghĩa sinh thành và dưỡng dục của ba mẹ suốt một đời là tấm gương cho con cái dõi theo. Và chắc hẳn vì lý do đó mà biết bao bài ca, tác phẩm âm nhạc nhắc đến lòng biết ơn và tình cảm những người con hướng về cha mẹ. Riêng tôi, mỗi lần nghe Ánh mắt của cha của nhạc sĩ Minh Châu, tôi càng tự hào về ba mình. Dù không sống trong ánh đèn sân khấu và cũng chưa có được vinh quang trong đời, nhưng tôi hiểu và cảm bài hát theo cách riêng của mình. Tuy nhiên, trong ca khúc ấy, ai cũng có thể thấy được hình ảnh người cha, người đỡ đầu của mình.
lời ca cũng là những mưu sinh cho gia đình, là tình cảm dành cho con cái, cũng là sự hy sinh của ba và mong ước hy vọng một ngày đứa con của mình sẽ thành người. Nhưng hơn hết thảy, ánh mắt của cha là lời tri ân của những người con với đấng sinh thành của mình, là sự biết ơn những yêu thương thầm lặng ba dành cho, và một lời hứa thành công dâng tặng và đền đáp công ơn của ba. Xin dâng ngàn câu hát tạ ơn, mãi mãi sống trong con bóng hình cha. Khi con thơ dại thường quẩn quanh bên cha mỗi ngày, để hàng đêm sân khấu lên đèn là bao giòn mồ hôi của cha, con vẫn đứng khen né bên cha và lắng nghe những tiếng thơ dài đằng sau những vinh quang, nào ai biết đến cha nhọc nhằn. Rồi khi đêm tan anh đèn, cha đến bên ôm con vỗ về. Nhìn ánh mắt của cha già, con thấy tình thương yêu thiết tha. Một đời cha lo gánh mưu sinh vì tương lai của đứa con mình. Trong ánh mắt hy vọng, mong ngày mai con nhiều thành công. Rồi từng ngày khôn lớn, chẳng quên đưa ánh mắt cha hôm nào. Trong tim luôn ghi nhớ những hy vọng ngày nào cha đã trao. Rồi hôm nay vinh quang đã về đây, giữa mênh mông lung linh bao ánh đèn. Hàng đêm con rung lên tiếng ca với bao yêu dấu kinh rừng về cha. Ngày xưa khi con thơ dại thường quấn quanh bên cha mỗi ngày, để hàng đêm sân khấu lên đèn là bao giòn mồ hôi của cha, con vẫn đứng khen nép bên cha và lắng nghe những tiếng thơ dài đằng sau những vinh quang, nào ai biết đến cha nhọc nhằn. Rồi khi đêm tan anh đèn, cha đến bên ôm con vỗ về. Nhìn ánh mắt của cha già, con thấy tình thương yêu thiết tha. Một đời cha lo gánh mưu sinh vì tương lai của đứa con mình. Trong ánh mắt hy vọng, mong ngày mai con yêu thành công. Rồi từng ngày khôn lớn, chẳng quên đưa ánh mắt cha hôm nào. Trong tim luôn ghi nhớ những hy vọng ngày nào cha đã trao. Rồi hôm nay vinh quang đã về đây, giữa mênh mông lung linh bao ánh đèn. Hàng đêm con rung lên tiếng ca với bao yêu dấu kinh rừng về cha. Cha ơi, con nghe tiếng nói của con. Hôm nay đứa con xưa đã nên người. Xin dâng ngàn câu hát tạ ơn, mãi mãi sống trong con bóng hình cha. Con bóng hình cha.
chiều lang thang mình tôi bước âm thầm. Đường về hôm nay đã vắng bóng cha, nhớ mãi dáng người cha yêu xưa. Cha yêu ơi mình còn trong mưa, giờ này ngồi đây lòng thương nhớ cha đã rời xa. Kỷ niệm thơ ngây ngày xưa quá êm đềm, ngọn ngào trong tim năm tháng khó quên. Đến phút cuối cầm tay cha yêu, mong bao con phải thương yêu nhau. Lời người con xin nguyện luôn khắc sâu dù cuộc đời. Cha yêu ơi con nhớ không quên ngày đó, khi con thơ khôn lớn bên cha từng ngày. Giờ còn đâu nữa ngọt ngào thơ ấu, ai biết đâu ngày mai. Con không quên năm tháng bao la tình cha, giang đôi tay ôm ấm con thơ vào lòng. Đường là ánh sáng dọi đường con bước, cha ơi mãi không quên tình cha. Vắng bóng cha, nhớ mãi dáng người cha yêu xưa. Cha yêu ơi mình còn trong mưa, giờ này ngồi đây lòng thương nhớ cha đã rời xa. Kỷ niệm thơ ngây ngày xưa quá êm đềm, gọn ngào trong tim năm tháng khó quên. Đến phút cuối cầm tay cha yêu, mong bao con phải thương yêu nhau. Lời người con xin nguyện luôn khắc sâu suốt cuộc đời. Cha yêu ơi con nhớ không quên ngày đó, con thơ khôn lớn lên cha từng ngày. Giờ còn đâu nữa ngọt ngào thơ ấu, cuộc đời ai biết đâu ngày mai. Con không quên năm tháng bao la tình cha, giang đôi tay ôm ấm con thơ vào là anh xa dọn đường con bước. Cha ơi mãi không quên tình cha. Cha mẹ như trời cao biển rộng, nghĩa sinh thành sánh tờ non cao. Ôi sông đường như ánh sáng trăng sao, như suối nhạc ngọt ngào trên nhân thế. Cứ mỗi độ thu sang, những chiếc lá vàng rơi lả tả bên dĩ đường, và những giọt mưa tí tách cứ dai dẳng rơi trong những chiều hoàng hôn ngả bóng.
Khung cảnh ấy làm cho những người con nhớ về quê hương, nghĩ về cha mẹ mình. Đường đi chưa tới nửa ngày, nói về thăm mẹ, hẹn rày hẹn mai. Ôi những câu ca dao Việt Nam viết về cha mẹ, thật ngọt ngào sâu lắng, thấm đượm tình phụ mẫu thiêng liêng cao cả. Nhưng cũng đánh thức tấm lòng của những người con vì đua tranh theo miếng mồi danh lợi mà vô tình quên đi ơn cha mẹ. Và cũng là những lời tri âm tha thiết nhắn gửi đến những ai đang khoanh quẩn trong trường danh lợi: hãy mau tìm về nguồn cội, báo đáp thâm tình phụ mẫu, trọn đạo làm con. Ngưỡng mong suối nguồn hiếu đạo tuôn trải khắp muôn phương, miên man bất tận, để chúng ta mãi mãi là những người con hiếu thảo, luôn được sống trong tình thương yêu của cha và vòng tay bao dung của mẹ hiền. Nguyện cầu hồng ân tam bảo gia hộ cho cha mẹ hiện tiền, được tăng long phước thọ, cha mẹ quá khứ trực giảng Tây Phương. Nam mô A Di Đà Phật. Thank you.
truyền thống Việt Nam từ ngàn xưa vốn coi đạo hiếu là lửa thiêng ung đúc tinh thần gia tộc. Một lòng thờ mẹ kính cha, cho tròn chữ hiếu mới là đạo con. Lời nhắc nhở ấy đã thành kinh nhật tụng khắc ghi trong lòng mỗi người. Mà xét cho cùng, ai không cư xử tốt với cha mẹ là người sinh ra mình, thì trông mong gì kẻ đó sẽ đối xử tốt với tha nhân. Xử bạc với mẹ cha mà tốt với người ngoài thì chắc chỉ là để cầu lợi mà thôi. Cổ nhân ta quan niệm như thế, cho nên những bậc hiếu tử không một ngày sao nhãng việc phụng dưỡng cha mẹ. Có cha mẹ mới có ta, làm nên là bởi mẹ cha vun trồng. Thờ cha mẹ phải hết lòng, ấy là chữ hiếu dạy trong luân thường. Chẳng có cha mẹ nào sống mãi với con, cho nên ngày nào còn mẹ cha bên cạnh, ta hãy tự nhủ đừng quên bổn phận làm con. Cha mẹ nuôi con biển hồ lai láng, con nuôi cha mẹ tính tháng tính ngày. Đó là lời thống trách những kẻ bạc nghĩa mà lâu lâu ta vẫn gặp trong cuộc đời. Nó khác hẳn những bậc hiếu tử lúc nào cũng tâm niệm mỗi đêm mỗi thắp đèn trời, cầu cho cha mẹ sống đời với con. Đêm qua lại một đêm trôi qua, lòng vẫn nhớ hoài về cha. Bao năm nhọc nhằn gian nan, hy sinh suốt đời cho đàn con. Cha vẫn luôn dạy dỗ chúng con, sống sao nghĩa tình trước sau. Lúc con ốm đau, người đêm trắng đêm, mắt sâu thâm quầng trong lo. Nhớ hoài ngày tháng thơ dài, bên mái tranh nghèo đầy tình thương. Nhớ hoài hình bóng cha già, cho con tôi ấm thêm từng đêm. Bóng cha già nay đã khuất xa về núi nẻo đời. Mất cha rồi con mới hiểu, không đau thương nào xót xa hơn. Những ơn tình con không biết sao để biết thành. Lại một đêm trôi qua, lòng vẫn nhớ hoài về cha. Bao năm nhọc nhằn gian nan, hy sinh suốt đời cho đàn con. Cha vẫn luôn dạy dỗ chúng con, sống sao nghĩa tình trước sau. Lúc con ốm đau, người đêm trắng đêm, mắt sâu thâm quầng trong lo. Bên mái tranh nghèo đầy tình thương, nhớ hoài hình bóng cha già, cho con tôi ấm đêm từng đêm. Bóng cha già nay đã khuất xa về núi nẻo đời. Mất cha rồi con mới hiểu, không đau thương nào xót xa hơn.
Thank you.
được thi công từ giá trần sang về kinh tuyên nơi cửa Phật. Đoàn tiếp nhận với chúng con đến từ quê hương xã Thị Thanh. Hôm nay chúng con về xuất sắc cùng với gia đình và bà con công tặng lễ xóm trang trọng tổ chức buổi lễ tiễn đưa thi hài cụ ông Nguyễn Đình Bình về nơi an nghỉ cuối cùng. Giờ đây đoàn chúng con ôn xin được dâng nén hương trầm tỏ lòng thành kính tri ân ông trước lúc chia xa. Ông ơi, đúng là trăm năm một cõi tin về, trời đã xác dựng bước ông về cõi tin, thác đi tay được trở về, trời đã thêm tan lẽ, giải thề trăm năm. Ông ơi, ông đi về chiếu an toàn, để trong ai đã như cả khô sân, giờ tên vỏ trắng tươi mưa, các con mới biết đợi trời thanh thông. Đời người sắc thôn thôn, hôm qua còn có, hôm nay xa rời. Ôi chưa sắp đại trường, tháng năm dài, đầu rãi gió sương, nay phải đành cách biệt âm dương. Từ đây đến việc chốn dương trần, biết bao thứ việc xót nguyện. Và để được nhớ lời cho đoạn đề xa cực, đoạn tiếp nhận với chúng con, xin được trị trọng cử hành nhạc phẩm Phật giáo Việt Nam xin được kính dâng tiếng ông nơi dưới tòa an rất bình thản thiên và chúng con xin được gửi hành. Cứu đời hiện hiện xuống trần gian. Thưa quý vị, thưa các cụ, trong kiếp sống nhân sinh không ai tránh khỏi quy luật vô thường sinh diệt. Trẻ đó, già đây, tương phùng rồi ly biệt, ta hãy tìm phương ra khỏi ngục tù sinh tử, qua bờ giải thoát, vượt biển trầm luân. Bởi vì lỗi lầm
cũng tại do tâm vô minh rộng khởi, luân trọng xuống lên. Sáu đường trôi dạt lênh đênh, tâm mê dậy khởi, kẻ bên khổ sầu. Nếu ta khẩn thiết nguyện cầu, thành lòng sám hối niệm câu Di Đà, quyết lòng dứt bỏ tâm tạng, tiêu mòn nghiệp chướng thật là cao sâu. Các cụ hội Phật giáo quê nhà trở về kính viếng hương hồn cụ và có bài kinh cầu nguyện cho hương hồn cụ sớm được siêu thoát nơi cõi vĩnh hằng. Với niềm tôn kính này, con cháu trong gia đình xin cúi đầu đa tạ. Và kính mời đoàn đại biểu Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xã Đông Tân, ban công tác Mặt trận thôn Tây Thượng Liệt và đông đảo các cụ, các ông bà và nhân dân thôn Tây Thượng Liệt vào làm lễ tổ chức truy điệu, lễ an táng cho Nguyễn Đình Bình. Xin trân trọng kính mời đoàn vào làm lễ. Ban tổ chức lễ tang thôn Tây Thượng Liệt đề nghị các quý vị đứng dậy để ban tổ chức lễ tang chuẩn bị làm lễ truy điệu cho ông Nguyễn Đình Bình. Lễ truy điệu ông Nguyễn Đình Bình được bắt đầu. Kính thưa hương hồn ông Nguyễn Đình Bình, kính thưa ban tổ chức lễ tang cùng gia đình tang quyến, kính thưa các đồng chí đại diện cho đảng, chính quyền, các ban ngành đoàn thể, các tổ chức chính trị xã hội xã Đông Tân, kính thưa các cụ, các ông, các bà cùng toàn thể nhân dân đến dự lễ truy điệu ông sáng ngày hôm nay. Ông Nguyễn Đình Bình sinh năm 1955, sinh quán làng Thượng Liệt, xã Đông Tân, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình. Ông là xã viên hợp tác xã dịch vụ nông nghiệp xã Đông Tân, hội viên hội người cao tuổi, hội viên hội Phật giáo làng Thượng Liệt, xã Đông Tân. Hồi 13 giờ 40 phút ngày 30 tháng 10 năm 2019, tức là ngày mùng 3 tháng 10 năm Kỷ Hợi, ông đã chút hơi thở cuối cùng tại Bệnh viện Đa khoa thành phố Thái Bình sau một thời gian lâm bệnh. Mặc dù ông đã được vợ và các con tận tình chăm sóc cứu chữa, nhưng bệnh trọng, sức khỏe yếu, ông không qua khỏi. Ông đã từ trần về nơi an nghỉ cuối cùng, hưởng thọ 65 tuổi. Hôm nay, ban công tác mặt trận thôn cùng các ban ngành đoàn thể, các tổ chức chính trị xã hội đến gia đình tang quyến xin chia buồn, bày tỏ niềm tiếc thương vô hạn gửi tới gia đình, dòng họ, nội ngoại tộc, lời chia buồn sâu sắc nhất, tiến hành tổ chức lễ truy điệu, tiến đưa ông Nguyễn Đình Bình về nơi an nghỉ cuối cùng tại nghĩa trang nhân dân quê nhà. Kính thưa các quý vị cùng toàn thể nhân dân đến dự lễ truy điệu và tiến đưa ông sáng ngày hôm nay, tôi xin trân trọng giới thiệu đoàn đại biểu Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xã Đông Tân, đoàn đại biểu Hội đồng Quản trị Hợp tác xã Kinh doanh Dịch vụ Nông nghiệp, đoàn đại biểu Ban chấp hành Hội người cao tuổi xã Đông Tân, Hội Phật giáo làng Thượng Liệt xã Đông Tân, các ông bà trong ban công tác mặt trận cùng toàn thể
các cụ, các ông, các bà, các con, các cháu trong dòng họ nội ngoại tộc, các ông bà thông gia, liên gia, hội đồng môn, hội đồng ngũ của các con, của ông cùng toàn thể bà con làng xóm quê hương đến dự lễ tri điệu và tiễn đưa ông về nơi an nghỉ cuối cùng. Mở đầu nghi lễ viếng, tôi đề nghị tổ nhà tang nổi ba hồi hiệu lệnh. Phần nghi lễ viếng ông, tôi xin trân trọng giới thiệu ba vị đại diện cho đoàn lên đặt lễ viếng túc chúng và vòng hoa kính viếng hương hồn ông. Xin trân trọng kính mời. Vào phút chia ly âm dương cách biệt, thắp nén hương thơm lòng thương nhớ, vĩnh biệt ông về cõi thiên thu, tôi xin trân trọng giới thiệu và kính mời ông Bùi Thanh Quế, Phó Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xã Đông Tân, bà Bùi Thị Tâm, Bí thư chi bộ thôn Tây Thượng Liệt, ông Phạm Hoàng Sĩ, Giám đốc Hợp tác xã Kinh doanh Dịch vụ Nông nghiệp xã Đông Tân, ông Nguyễn Duy Thành, Chủ tịch Hội người cao tuổi xã Đông Tân, lên thắp hương kính viếng ông tuần hương thứ nhất. Xin trân trọng kính mời. Và kính mời ông Nguyễn Duy Luân, Phó trưởng thôn Tây Thượng Liệt, bà Nguyễn Thị Hiền, đại diện Hội Phật giáo làng Thượng Liệt xã Đông Tân, ông Nguyễn Như Tân, đại diện Chi hội người cao tuổi thôn Tây Thượng Liệt, lên thắp hương kính viếng ông tuần hương thứ hai. Xin trân trọng kính mời. Hương thứ ba, tôi xin trân trọng giới thiệu và kính mời ông Nguyễn Văn Bính, Chi hội trưởng Hội Nông dân thôn Tây Thượng Liệt, bà Nguyễn Thị Trà, đại diện Hội Phụ nữ thôn Tây Thượng Liệt, ông Ngô Hữu Huân, tổ đội dịch vụ đội 5, lên thắp hương kính viếng ông tuần hương thứ ba. Xin trân trọng kính mời. Cùng toàn thể bà con làng xã quê hương, trước giờ phút tiễn biệt ông về nơi an nghỉ cuối cùng, tôi xin trân trọng giới thiệu và kính mời bà Bùi Thị Tâm, trưởng ban công tác mặt trận thôn Tây Thượng Liệt, lên đọc lời biếu tiễn biệt. Xin trân trọng kính mời bà. Kính thưa hương hồn ông Nguyễn Đình Bình, kính thưa ban tổ chức lễ tang và gia đình Trang Quyến, kính thưa các quý vị đại biểu, đại diện cho Ủy ban Mặt trận Tổ quốc xã Đông Tân, ban công tác Mặt trận thôn Tây làng Thượng Liệt, thưa toàn thể nhân dân, ông Nguyễn Đình Bình sinh năm 1955, sinh trú quán thôn Tây làng Thượng Liệt, xã Đông Tân, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình. Ông là thành viên hợp tác xã Kinh doanh Dịch vụ Nông nghiệp xã Đông Tân, hội viên hội người cao tuổi, hội viên hội Phật giáo đình chùa Lăng Thượng Liệt, xã Đông Tân. Sau một thời gian lâm bệnh, ông đã được gia đình đưa đi các tuyến bệnh viện tận tình chăm sóc cứu chữa. Nhưng không may, ông mắc phải căn bệnh quá hiểm nghèo, sức đã kiệt. Ông qua khỏi
ông trả thế vào hồi 13:29 ngày 30/10/2019, tức ngày 3/10 năm Kỷ Hợi. Ông Nguyễn Mộ, 65 tuổi. Thưa các quý vị đại biểu cùng toàn thể nhân dân, ông Nguyễn Đình Bình sinh ra trong một gia đình nông dân cơ bản, được bố mẹ cho ăn học. Lớn lên, ông tích cực tham gia công tác đoàn đội và cùng gia đình tham gia lao động sản xuất. Từ năm 1970 đến năm 1973, khi đế quốc Mỹ còn leo thang bắn phá miền Bắc, nghe theo tiếng gọi của Đảng, ông đã xung phong tham gia vào đội dân quân tự vệ, trực tiếp chiến đấu tại trận địa Cầu Co, tỉnh Thái Bình. Năm 1976 đến năm 1987, ông làm thợ điện phục vụ cho đài tiền thanh xã Lâm Tân, nguyên làm thành viên ban bảo trợ khu di tích đình chùa Lăng Thị Liệt. Năm 2007 đến năm 2014, ông được bầu làm trưởng thôn Tây Thị Liệt. Trong giai đoạn đất nước quê hương cùng chung tay góp sức xây dựng nông thôn mới, ông đã đóng góp sức của mình, công sức của mình cùng cán bộ và nhân dân thôn nhà làm nên nhiều thành tựu đáng khích lệ. Với bao công lao đóng góp của ông và gia đình ông có sự nghiệp cách mạng, nên ông đã được Đảng, Nhà nước tặng thưởng huy hiệu và nhiều bằng khen giấy khen khác. Trong cuộc sống đời thường, vợ chồng ông sinh được 4 người con, 2 người con trai, 2 người con gái. Cuộc sống gia đình gặp muôn vàn khó khăn vất vả, vợ chồng ông tần tảo tươi sớm, tăng gia lao động sản xuất, nuôi dạy các con ăn học trưởng thành. Đến nay, các con của ông đều đã có gia đình riêng, ổn định cuộc sống và là những cán bộ, đảng viên, công dân gương mẫu, luôn chấp hành tốt đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước và mọi quy định của địa phương. Với làng xóm quê hương, ông sống có nghĩa có tình, hiền lành, giản dị, họ hàng nội ngoại. Với họ hàng nội tộc, ngoại tộc, ông luôn gương mẫu, động viên anh em, con cháu, đoàn kết yêu thương, giúp đỡ nhau, xây dựng họ tộc ngày thêm vững mạnh. Trong gia đình, ông là người chồng, người cha, người ông, mẫu mực, thương con, quý cháu. Ông ơi, cả cuộc đời hơn 60 tỷ, gắn liền với mảnh đất quê hương, nặng nghĩa, nặng tình. Hôm nay đây, làng xóm quê hương ta đang ngày một đổi thay giàu đẹp. Vậy mà ông đã vội vã ra đi về cõi vĩnh hằng cùng tiên tổ, để lại cho họ tộc nội ngoại bao niềm thương nỗi nhớ. Làng xóm quê hương vắng bóng ông từ nay, con cháu bao nỗi sầu đau vô hạn. Vậy vì đang mong được ngày phụ dưỡng công cha sinh thành, thật nghẹn ngào giọt lệ hiểu rằng đi khắp thế gian không ai tốt bằng mẹ, gánh nặng cuộc đời ai khổ bằng cha. Song với một quy luật của tạo hóa, một quy luật khắc nghiệt mà muôn đời không ai cưỡng lại được, sinh có hạn, tử bất kỳ, trong giờ phút chia đi âm dương cách biệt, sinh tử nghĩa tình, hoa đang đơn kết thành vòng, thương trầm tỏa ngát dịu mát tâm linh. Chúng tôi là cán bộ và nhân dân có mặt tại đây, xin thắp nén hương thơm để vĩnh biệt và tiễn đưa ông về nơi an nghỉ vĩnh hằng. Xin gửi tới ban tổ chức lễ tang và gia đình tang quyến lời chia buồn sâu sắc nhất. Để vĩnh biệt ông về nơi an nghỉ cuối cùng, tôi đề nghị các đồng chí cùng toàn thể nhân dân dành một phút mặc niệm. Ông, phút mặc niệm bắt đầu. Lễ tang xin trân trọng giới thiệu và kính mời một vị đại diện cho gia đình tang chủ lên phát biểu lời cảm tạ. Xin trân trọng kính mời. Kính thưa ban tổ chức lễ tang, kính thưa các đồng chí đại diện cho cấp ủy Đảng, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các tổ chức chính trị xã hội của xã Đông Tân, thôn Tây Thượng Liệt.
Kính thưa các cụ, các ông, các bà, họ tộc nội ngoại, các ông bà thông gia liên gia, ban thông gia liên gia, bạn bè thân bằng cố hữu gần xa, đồng môn, đồng nghiệp của ông bà và của con cháu, mà con làn sóng quê hương và toàn thể nhân dân có mặt tại lễ truy điệu và đưa tang ông Nguyễn Đình Bình hôm nay. Kính thưa các vị đại biểu cùng toàn thể nhân dân, ông Nguyễn Đình Bình trong gia đình chúng tôi đã mắc phải căn bệnh hiểm nghèo, gia đình, con cháu đưa ông đi cứu chữa các tuyến bệnh viện, song căn bệnh không tài nào cứu được. Trong lúc ông lâm bệnh, gia đình chăm sóc chu đáo và tận tình, họ tộc nội ngoại, các ông bà thông gia, liên gia, bạn bè xa gần, đồng môn, đồng nghiệp, các tổ chức chính trị, xã hội, bà con làng xóm lân cận của ông, bà và các cháu đã đến động viên ông về tinh thần và vật chất. Những tình cảm cao đẹp đó, gia đình và dòng họ chúng tôi luôn ghi nhớ và biết ơn. Thay mặt gia đình, xin chân thành cảm ơn và biết ơn mãi mãi. Kính thưa các quý vị, thưa toàn thể nhân dân, ban tổ chức lễ tang thôn Tây Thường Liệt, xã Đông Tân xin chân thành cảm ơn các quý vị đại biểu, các ban ngành đoàn thể, các tổ chức chính trị xã hội trong thôn xã. Cảm ơn các cụ, các ông, các bà cùng toàn thể bà con làng xóm quê hương. Cảm ơn bộ phận phục vụ đón tiếp phúng viếng, bộ phận nhà tang, bộ phận phục vụ đã tổ chức lễ tang cho ông Nguyễn Đình Bình thật long trọng và trang nghiêm theo nghi lễ tang lễ của địa phương, được sự ủng quyền của gia đình tang chủ. Do cử hành của tang ông Nguyễn Đình Bình đã đến giờ, tôi xin tuyên bố lễ đưa tang ông Nguyễn Đình Bình về nơi an nghỉ cuối cùng được bắt đầu. Thank you.
đi đầu đoàn đưa tang là cờ, đối, trướng đang tung bay dợp cả trời xanh. Vòng hoa nối tiếp vòng hoa, tình sâu nghĩa nặng gần xa cùng về. Vòng hoa rực rỡ đồng quê, trải dài như sóng, nhấp nhô nắng vàng. Sống vinh hạnh, chết vẻ vang, người đi thanh thản, suối vàng nâng du. Tiếng trống hát, tiếng kèn của hai đoàn nhạc hiếu hòa quyện vào nhau như bản hợp tướng trầm hùng, một vùng quê rạo rực con tim rung động lòng người. Lễ tang cụ hôm nay bằng cả tấm lòng, đội trống đội kèn tiễn biệt người trong giây phút thiêng liêng và trang trọng. Tiếng trống tiếng kèn nghe vang vọng một vùng quê, tiết tấu nhạc buồn mà chan hòa cởi mở. Đó thực sự là đoàn kết, bản hợp tướng của đồng quê vang trong khoảnh khắc. Nỗi tiếc thương này lắng đọng sâu xa. Khi sống, cụ luôn trân trọng tình làng nghĩa xóm, nên khi cụ đi xa, tình làng nghĩa xóm cứ tan quyến như một nhà, thủy chung như nước. Con chậm chậm như níu lại thời gian, kéo dài buổi tiễn đưa về cõi hạ. Nước mắt tuôn trào theo mỗi bước chân. Trong đoàn người tiễn đưa cụ Nguyễn về nơi an nghỉ cuối cùng hôm nay, có đông đủ bà con, anh em cô bác, dân làng, tỉnh Liên Gia, thông gia, bạn bè bằng hữu gần xa, và quý là tình cảm thiết tha, trọng là nghĩa cả, đậm đà thủy chung. Đoàn người đi nghiêng nghiêng, đoàn người cao vời vợi, như đang đi lên trời, đưa người về cõi Phật.
đoàn đưa tang thật dài, người đông như vô tận. Linh cứu đi chậm chậm, mặt trời nắng chói chang, mồ hôi hòa nước mắt, nghĩa ân tình lắng sông, hiên vác nắng đội đầu, tình người làm dịu mát. Ơi đồng nội quê hương, trải chín nắng mười sương, trong dãi dầu quê sớm, đó là tình ruột già, đó là tình đồng chí, đó là tình quê hương. Suốt trăm năm một cõi đi về, lời nào của cây, lời nào cỏ lạ, một chiều ngồi say, một đời thật nhẹ. Ngày qua vừa tan mùa xuân rồi tan mùa hạ, một ngày đầu thu nghe chân ngựa về chốn xa, mây che trên đầu và nắng trên vai, đôi chân ta đi sông còn ở lại, con tình yêu thương vô tình chợt gọi lại, thấy trong ta hiện bóng con người. Vòng quanh một vòng tiêu tụy, một bờ cỏ non, một bờ mộng mị. Ngày xưa từng lời tà dương là lời mộ địa, từng lời bể sông nghe ra từ độ suối khe, trong khi ta về lại nhớ gió hoang vu thổi buốt xuân thì, ngọn gió hoang vu thổi buốt xuân thì.
bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai vươn hình hài lớn dậy. Ôi cát bụi tuyệt vời, mặt trời soi một kiếp dòng chơi. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp khôn nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như vôi. Trời nào soi sáng tim tôi, để tình yêu say mòn thành đá cuội. Xin úp mặt bụi ngùi, từng ngày qua mỏi ngóng tin vui. Cùng rừng nào lá sắc tơ cây, từ vực sâu nghe lời mời đã dậy. Mực nào xóa bỏ không hay. Mặt trời soi một kiếp dòng chơi, hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp khôn nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như vôi. Lá úa trên cao rung đầy, cho trăm năm vào chết một ngày. Mặt trời nào soi sáng tim tôi, để tình yêu say mòn thành đá cuội. Xin úp mặt bụi ngùi, từng ngày qua mỏi ngóng tin vui. Khi đến gần huyện, trong giây phút đau thương nặng nề này, con cháu muốn níu giữ cố quan tài từ từ đi xuống huyện. Thiên thu vĩnh biệt là đây, ơi trời cao lồng lộng, ơi đất dày thẳm sâu, sống nhờ đất, chết lại về với đất. Bởi có tình người làm ăn chân thật, ông cha ta đã dày công nuôi đất, đất tốt tươi, đất lại nuôi người. Đúng là người với đất là bạn đời muôn thuở, và đất nước này cũng trải bao cuộc thăng trầm lịch sử. Ta nhớ ơn người muôn thuở, đất nước ơi. Đây nắm đất quê nhà, con cháu đắp lên phần mộ, chúc người yên giấc mộng say. Nhìn thu thơm thảo đất này quê hương, ôi cái chết đã gieo mầm tự sống, người hóa thân vào đất quê hương. Cho hoa trái bốn mùa hương thơm vị ngọt, cho đồng quê bát ngát mùa vàng. Bỗng một ngày cha tôi lìa xa tôi, bỗng một ngày cha tôi lìa bỏ cuộc đời,
cha ơi, một ngày mất cha, con bơ vơ biết đi về đâu. Con gục đầu chỉ thấy đêm đen, con gục đầu chỉ thấy đêm đen. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha ơi, cha bỏ con. Bỗng một ngày trong căn nhà trống vắng, bỗng một ngày cha tôi lìa căn nhà này. Cha đi vào lòng đất sâu, con ngậm ngùi khóc cha nhìn cha. Con ngậm ngùi nhìn bóng cha đi, đôi giọng lệ tuôn mãi không ngơi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha sâu mặt người. Cha ơi, giọt lệ ướt mi, con ngồi nhìn lá rơi mùa thu. Con chẳng còn những tiếng ru xưa, nay chỉ còn vành trắng khăn ta. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha thật rồi, cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con.